Các bạn thân mến, chúng ta vẫn thường luôn muốn nói thật nhiều khi bước vào tình yêu của mình, muốn nói cho đối phương hiểu về những cảm xúc và suy nghĩ của mình, nhưng lại thường không biết bắt đầu từ đâu. Có lẽ cũng chính bởi điều này mà người ta vẫn thường bảo khi bước vào tình yêu, ai cũng sẽ mang trong mình một trái tim dại khờ. Không biết có phải vì lý do này không mà ông Hoàng thơ tình Việt Nam Xuân Diệu đã viết một bài thơ mang tên là bài thơ dại khờ. Bài thơ như thế này: người ta khổ vì thương không phải cách, yêu sai duyên và mến chẳng nhầm người. Có kho vàng nhưng đặt chẳng tùy nơi, người ta khổ vì xin không phải chỗ. Đường êm quá, ai đi mà nhớ ngó, đến khi hay gai nhọn đã vào xương. Vì thả lòng không kiềm chế dây cương, người ta khổ vì lui không được nữa. Những mắt cản cũng cho rằng sâu chứa, những tim không mà tưởng tượng tràn đầy. Muôn ngàn đời tìm cớ dõi sương mây, dấn thân mãi để kiếm trời dưới đất. Người ta khổ vì cố chen ngõ chật, cửa đóng bưng nên càng quyết xông vào. Rồi bị thương người ta giữ gươm dao, không muốn chữa, không muốn lành thu độc. Các bạn thân mến, một bài thơ rất hay của ông Hoàng thơ tình Việt Nam Xuân Diệu. Hãy cứ dại khờ và hãy cứ đam mê. Hãy để cho trái tim của mình được sống trọn vẹn với những cảm xúc của mình, tin tưởng và chân thành, thì tình yêu diệu kỳ nhất định sẽ còn mãi bên bạn.